ra phi trường ở San Diego để đi Michigan. Bây giờ là đi chuyến buổi tối cho nên là em bé này cũng được đi máy bay. Thì là ngồi dưới chân của mình đó, mình cũng phải mua vé cho em bé này nè. Em bé này ngồi và cũng hết một one way, thường từ 125 tới 150. Thì hôm nay mình đi JetBlue là khoảng 150 một em ngồi nè. Bây giờ mình đang ngồi chỗ cái jet của JetBlue để chờ lên check lên máy bay nè, chờ boarding nè. Đây là em Bunny nè, em Bunny đang worry, đang shaking, nervous. It's okay Bunny, you will be okay. Okay Bunny. Đó, đây là em Bunny. Em Bunny này. Em này dễ thương không? Em này dễ thương ha. First time Bunny đi máy bay đúng không Bunny? Ok. Một chút hồi mình cầm lên máy bay thì mình phải bỏ em vô cái cave. Lấy sách lên máy bay xong cái stroller này thì mình xếp lại, người ta sẽ cất lại cho mình chứ không có được đem vô máy bay cái stroller ha. Đó. Thành ra là những con chó mà nhỏ thì mới được lên cái chung với mình, ngồi trong cabin, mình để dưới chân mình. Còn chó lớn thì mình phải gửi, không có đem vô trong cabin được. Con chó nào mà nhỏ mình để under cái seat được á, thì mới đi trên cái cabin chung với mình được. Còn nếu mà con chó mà bự quá thì phải gửi trong cái cargo, chứ không đi chung với người ta được. Em này nhỏ lắm cho nên em đi được. Use your equipment and then changing tables. Please don't flush hand wipes or paper towels down toilets or leave them in seat back pockets. To avoid crowding in the aisles, please wait at your seat until restrooms are available. Planes are equipped with free Wi-Fi. To connect, make sure you are in airplane mode, select the Wi-Fi. Mình tới. Đây là Detroit. Thị trường Detroit. Đây là chuyến đi cuối tuần của hai vợ chồng trong 3 ngày thôi, và mình đã bay từ San Diego, California to Detroit, Michigan để giao em Bunny cho con gái rồi quay trở về lại. Một chuyến đi nhanh nhưng đầy kỷ niệm, vừa là shipper vừa là traveler luôn. Lúc này là giữa tháng 3, ở Cali thì rất là ấm, phải nói có lúc có ngày nóng luôn, nhưng khi mình đến Michigan thì rất là lạnh, mình phải đem theo áo lạnh rất là dày. Nhiệt độ có thể từ 30, 40, có khi drop xuống 20 độ. Và những ngày mình đến thì rất là lucky là không có tuyết rơi. Nhưng mà ngày mình đi về nghe nói là có tuyết. Thành phố Detroit used to be là thành phố sản xuất xe hơi lớn nhất. Tuy bây giờ không là số 1 thế giới như thời Hoàng Kim, nhưng vẫn là trung tâm của ngành xe hơi của nước Mỹ. Đối với các bạn, Detroit là quê hương của hãng xe nào? Đó là xe GM and xe Ford. Và đây là Exmark ở thành phố Troy, Michigan. Thành phố Troy ở Michigan thì có khoảng 27% là người châu Á, là một thành phố có tỷ lệ người châu Á cao nhất ở Michigan. Khi mình so giá ở trong chợ Exmark thì có một số món thì có thể thấy mắc hơn ở San Diego mình, nhưng mà có một số thấy cũng ok. Đặc điểm ở Michigan nhất là xung quanh vùng Detroit thì mình sẽ thấy người dân ở đây người ta lái xe Mỹ rất là nhiều. Ở Michigan á, người ta lái xe Mỹ hơn mức trung bình của toàn nước Mỹ. Bạn có thể đoán được vì sao hay không? Vì đây là xứ sản xuất xe và rất là nhiều người làm trong ngành xe. Khi người ta mua xe Mỹ thì người ta được employee discount, và cũng có một số người có tinh thần địa phương ủng hộ hàng nội địa. Mình đang ở thị trường Detroit. Chuẩn bị về lại San Diego. Bây giờ 9 giờ sáng, chuyến bay của mình là 10 giờ sáng. Rồi mình đi layover ở phía trường Charlotte. Đi Detroit về San Diego, mình layover ở đây 6 tiếng. Cho nên bây giờ mình sẽ đi bộ ra ngoài, đi xe bus đi ra downtown của Charlotte chơi nha. Bây giờ mình sẽ đi. Phía trường này có vẻ đông quá nha. Không biết là TSA có nhanh hay không, để coi thử. Welcome to Charlotte. Bây giờ mình đi ra mình đi xe bus này nè, Winter, đến từ phi trường ra tới đây chừng 25 phút hả? 25 phút, 2 đồng 20 cent một người. Đó, một chút rồi mình sẽ quay trở lại chỗ này. Winter nè, mình xe bus này nè, chút mà mình sẽ quay lại chỗ này để đi ra phi trường lại nha. Đó, cho nên là khi mà mình đi chơi á
mình có layover chỗ nào xa đó thì không sao, cứ kiếm đường mà đi ra ngoài chơi. Nếu bạn muốn đi ra ngoài chơi thì cứ kiếm Google Maps, hoặc là trong cái chuyến đi này á, khi mình search Google Maps thì nó không chỉ cái xe bus này, nhưng mà mình đã search ChatGPT và nó chỉ cái xe bus này rất là tiện luôn á. Vừa đi ra cái chỗ khi mình đi ở trong cái trường thì mình ra cái chỗ mà Transport Station, Crown Transport Station, cái chỗ Bucket Clam á, như là Crown Transport Station, bus này kia đó, là nó sẽ có xe bus ở đây luôn. Town của Charlotte nè, hồi trước nó đi rồi nè, giờ đi lại. Đó, cái này downtown của Charlotte nè. Hồi trước đến thăm mình đến đây nè, đi cái Hall of Fame nè, Nazca nè, chỗ này mình đi rồi nè. Đi ngày Chủ nhật nó vắng dễ sợ luôn á. Brooklyn Village. Mình nằm trên downtown đây. Uptown South. Mình đi vô Whole Foods nè, nó có bán đồ ăn, xong mình vô mình mua ngồi đi ăn cũng thú vị nha. Đó, cái món này thì lát hồi mình sẽ quay cái bar của nó, rồi mình tự chọn tự lấy vô thì nó cân theo pound mình ha, $1.99 pound. Cái phần này của mình chưa tới 1 pound thì có $11.75 nè. Đó là bia, mình mua sushi trong chợ luôn, $3.99 thôi, thú vị. Đây là cái Whole Foods nè. Mình vô đây mình mua đồ ăn thì nó có mấy cái bàn để cho mình ngồi ăn được nữa, nó rất là tiện nữa. Nếu mà đi đâu mình muốn xem menu thì cứ vô trong chợ mua đồ ăn. Đó, cái này là cái mặt trước của Nazca nè, Nazca Hall of Fame nè. Ở đây nó gần cái chỗ cái nó thơm, cho nên cái đường mẹ giống luôn nè, thấy không? Good catch. Trên đường đi là nó chỉ giống luôn. Này bên hông của Nazca nè. Cái con đường này là gần ở sát bên với Nazca nè. Đường này á, thì weekend á, là Chủ nhật không cần trả tiền nè. Còn ngày thường á, từ thứ Hai cho đến thứ Bảy á, 7 giờ sáng 10 giờ tối là đậu 2 tiếng. Thì mình có dùng cái app Park Mobile, mình có thể đậu xe ở đây ha. Còn nếu mình có cái app thì nó có cái machine để mình mua. Đó, đi trên đường là nếu mình đi xe thì mình đi đậu xe là phải nhớ make sure là trả tiền, hoặc download cái app, hoặc là mình trả trên cái machine. Nhưng mà nếu mình có thể download được cái app thì rất là tiện. Tại vì khi mà mình đi á, hết 2 tiếng á, thì bắt đầu mình có thể add vô thêm. Mình không cần phải come back to machine để mua. Đó là cái tiện khi mình có cái app. Mà có nhiều cái app nó cũng thông minh lắm, sau 2 tiếng nó không cho mình review thì mình dùng cái phone khác, mở account khác, rồi mình add thêm 2 tiếng nữa. That's the trick. Đây là cái terminal xe bus là bán cho bà Đăng vậy đó. Không có cái gì cho trạm đi ra thị trường nè, cái xe bus đứng đây nè. Trạm ở đây, hồi nãy mình xuống ở đây luôn thì mình đến đây mình đi xe bus lại để đi ra thị trường nha. Spinter, cái trạm của nó ở đây. Cứ nửa tiếng có một lần. Và mình đi thì khoảng 25 phút tới nửa tiếng tùy theo traffic thì tới ra thị trường. Và nó có cái app, mình sẽ share cái app đó với mọi người để mọi người biết download. Ai có đi Charlotte chơi thì biết. Bây giờ thì mình cũng review ra được một điều đó là khi mình đến phi trường, hầu như phi trường thành phố lớn này nó cũng có xe bus đi vô trong downtown hết đó. Nên mình nhớ tìm hiểu thử. Giống như cái chuyến này mình đi mình cũng tìm hiểu đại thôi, nhưng mà khi mình lên Google thì nó không có chỉ ra cái xe bus Sprinter này. Nhưng mà khi mình hỏi ChatGPT thì nó dẫn mình ra cái trạm xe bus ngay trong cái đường rất là tiện. Xe bus thì nó này, đây là cái trạm cuối, ngay downtown luôn.
rồi nó tới chụp hình nè. Dạ. North Carolina. Wow, lúc cái cây màu trắng đẹp chưa? Mà hồi đó mình chưa xuống hướng này. Mình đi hướng đó. Cái là giống như food court đó, gọi là Mona's Market. Câu hỏi dành cho các bạn nè, nếu mà các bạn phải lay over ở phi trường một thời gian khá dài giống như mình, ví dụ như 6 tiếng, các bạn sẽ chịu ngồi yên hay là các bạn sẽ tranh thủ đi ra phố đi dạo giống như mình? Gió quá gió, trời âm u mà gió. Xong mình đi ra cửa số 4 nè. Nó có xe bus để đi vô downtown của Charlotte. Cửa number số 4, cái đây là xe bus để đi vô thành phố nè. Airport Sprinter nè. Xe bus này đi khoảng chừng 25 tới 30 phút. Cái nửa tiếng có một chuyến đi ra vô downtown. Đi vậy thì rẻ hơn đi Uber. Ở lại thị trường để đi về San Diego nha. Đây là cái arrival á. Bây giờ mình lên lầu mình đi về lại. Còn là cái gate này là không có TSA, sắp hàng dài rồng rắn lên mây nè. Bây giờ mình mới thấy bây giờ mình đi cái cổng này á, thì nó sẽ không có pre-check cái TSA đó, thì dài quá chừng luôn. Bây giờ mình qua cái cổng có TSA thử ra sao nha. Bây giờ mình đang đi trong cái thời điểm này là spring break, cho nên thị trường ở đây thấy đông ghê luôn nè. Ở cái cổng này thì có TSA nó bắn kìa, hơn nhiều nè. Nó bắn quá chừng luôn, không có rồng rắn lên đây. Nếu mình không có TSA thì mình sẽ phải xếp hàng dài. Hả? Đi theo Đi theo. cổng ở đây nó hay cái là nó có đi, thí dụ nó đi cổng số mấy rồi nó ghi, nó cho mình biết đi bao nhiêu lâu thì tới cái cổng hay nè. Ở chỗ này hay nè, thí dụ cái cổng đi á, nó cho mình biết là 5 phút nữa tới, thấy không? Cổng y á, thì là 11 phút nữa tới. Cái trường này good nè. Cái trường này là cũng lớn thiệt đó chứ. Quá trời lớn. Mình trở lại phi trường tương đối là sớm, cho nên mình đến cái chỗ food court, mình ngồi mua đồ ăn và nhìn có cái view của máy bay đi ra đi vô, cũng thú vị nè. Mình á, hồi nãy á, cậu thứ nhất á là chuyến bay mình đã thay đổi, delay nữa 20 phút. Sau đó nó cho mình cái gate là D10, sau đó tự nhiên nó hồi nó đổi thành D13, bây giờ nó đổi thành B4. Một cái tip cho các bạn khi đi travel á, mình mua vé là the best you should để alert on cái website. Thứ nhất là mình phải là member của cái hãng máy bay đó. Rồi khi mà mình là member rồi, khi mình mua vé mình cho số phone hoặc là email, mình refer số phone, rồi mình để notification option để thấy là mỗi lần qua mà cổng có gì thay đổi về chuyến bay của mình thì nó sẽ tách cho mình. Giống như hôm nay nó thay đổi giờ bay, delay 20 phút thì mình cũng được biết trước qua cái text message. Sau đó cái gate đổi thì nó cũng tắt cho mình. Bây giờ mình ngồi chờ thoải mái, bây giờ mình phát hiện ra là cái gate mình đổi, cho nên mình lật mình đi nha. Đó, cho nên có notification rất là lợi.
Còn nếu mà bạn không có notification á thì keep checking cái monitor ở phi trường để mình biết nếu mà có thay đổi cái giờ thì nó sẽ thông báo trên đó. Tại vì nhất là mình đi vào những cái mùa lễ, bữa nay là lễ Spring Break này, phi trường quá trời đông luôn, chắc một chút hồi lên máy bay chắc nghẹt luôn quá, cho nên nó có hay cái sự thay đổi lắm. Cảm ơn các bạn đã coi đến phần cuối của video của mình. Nếu thích nhớ nhấn like, comment, share và chia sẻ cùng bạn bè để tiếp tục xem những hành trình Nếu mà kế mình của không mình có nha. notification trên cái phone của mình thì mình có thể check cái monitor này.